Xin chào tất cả các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong một tập mới trên kênh Sống Ý Nghĩa, và chủ đề của tuần này chắc hẳn sẽ là một vấn đề mà rất nhiều bạn quan tâm, bởi vì vấn đề nói về tình yêu, một khía cạnh mà gần như không ai trong chúng ta có thể tránh được trên đường đời. Và như các bạn đã biết, tình yêu thì thường mang tới rất nhiều dư vị ngọt ngào, nhưng cũng không ít những chua cay đắng chát cho những người ở trong cuộc. Và video này dành tặng cho những bạn nào đang cảm nắng trong vô vọng, một ai đó đang đơn phương mòn mỏi, hoặc là đang thức tình chán nản. Rất nhiều những cung bậc cảm xúc không hề dễ chịu một chút nào xảy đến, và mình hay các bạn không đáng phải trải qua những cung bậc tình cảm nhiều nốt trầm như vậy. Chúng ta đều xứng đáng với niềm vui và sự an lành trong tình yêu. Quan trọng là bạn biết cách và có góc nhìn đúng đắn, thì hạnh phúc sẽ mỉm cười với bạn. Chính vì vậy, nội dung mà mình muốn nói tới ngày hôm nay sẽ gồm hai ý lớn. Đầu tiên, vì sao nên ngừng theo đuổi một người không yêu mình? Và điều số 2 là 5 điều cần làm để thu hút họ về phía mình. Nhớ xem đến hết video, vì video này có thể làm thay đổi hoàn toàn cách bạn nghĩ, và từ đó làm cuộc sống tình yêu của bạn sẽ sang một trang khác. Cũng bắt đầu ngay các bạn nhé. Điều đầu tiên, vì sao lại nên dừng việc theo đuổi một người không yêu mình? Sau đây mình sẽ cho các bạn biết hai lý do vì sao theo đuổi một người không yêu mình lại thực sự là một vấn đề. Lý do đầu tiên chính là khi bạn cố với lấy một ai đó trong tiềm thức, bạn khiến cho họ trở nên cao hơn bạn, lớn hơn bạn, và càng làm gia tăng khoảng cách giữa họ và bạn. Các bạn hãy hình dung điều này theo một nghĩa bóng. Khi mà các bạn theo đuổi và ngưỡng vọng một người, thì các bạn đặt vị trí của họ cao hơn cái vị trí của bạn. Đấy là cái lý do mà người ta có cụm từ tôn thờ một tình yêu, tức là mình tôn một người lên cao để mà sùng bái ấy. Hãy tưởng tượng thế này, khi mà các bạn càng tôn sùng, ngưỡng vọng và tha thiết với một người thì ở trong phần tiềm thức bạn càng làm cho hình ảnh họ giống như là một viên kim cương. Còn hình ảnh của bạn thì giống như một viên đá cuội lăn theo vậy. Hình ảnh của một viên kim cương thì sáng chói rực rỡ, được trưng bày một cách trang trọng ở vị trí cao. Còn viên đá cuội thì xám xịt bé mọn và nằm lăn lóc ở vệ đường. Bạn hãy nghĩ về khoảng cách hữu hình và vô hình giữa viên kim cương và viên đá cuội. Làm sao mà viên đá cuội có thể với tới viên kim cương được? Đó là cái lý do mà trong phần tiềm thức, khoảng cách giữa bạn và người bạn theo đuổi thì càng lúc càng cách xa nhau tới cái mức mà bạn không với tới được. Thường thì trong cái lúc mà bạn theo đuổi, bạn sẽ chỉ nhìn thấy hào quang và những phẩm chất tuyệt vời của đối phương. Nhìn lại mình thì bạn sẽ có cảm giác tự ti, e sợ, kém cỏi, băn khoăn không biết là liệu mình có xứng đáng với người ấy hay không. Và ngay chính cái thời khắc mà bạn tin rằng mình không xứng đáng, bạn không xứng đáng với họ, bởi vì cuộc sống bên ngoài chính là tấm gương phản chiếu những điều mà bạn cho phép mình nhìn thấy. Những hành động mà bạn đang làm sẽ hé lộ tất cả về bạn. Có phải là bạn đang âm thầm theo dõi từng động thái của họ trên mạng xã hội? Nếu mà họ trả lời tin nhắn của bạn thì bạn vô cùng phấn khích, nhảy nhót ở trong lòng. Bạn tương tư về họ. Đêm ngày bạn ngắm nghía những bức ảnh của họ không biết chán. Màn đêm buông xuống là lúc bạn ôm gối rớt nước mắt vì muốn mà lại không có được họ. Bạn có thấy cái cách hành xử của bạn với họ giống điều gì không? Giống như cái cách mà một fan cứng ngưỡng mộ thần tượng. Và cái điều này sẽ xảy ra này. Nếu bạn đối xử với ai đó như một người nổi tiếng, thì đừng ngạc nhiên nếu như họ đối xử với bạn như một fan hâm mộ. Bạn cần phải hiểu được tương quan giữa bạn và người yêu của bạn. Nó là một cái quan hệ bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau. Người bạn yêu sẽ không phải là một ngôi sao, một minh tinh để bạn ngưỡng vọng trầm trồ. Họ cũng là một người bình thường, có điểm tốt, có điểm xấu, có những mặt sáng và có những mặt tối. Khi mà bạn quyết định rằng bạn mới chính là một viên kim cương sáng chói ở trong đôi mắt của mình, thì người khác mới ngừng nhìn bạn như một viên đá cuội. Và vào chính giây phút ấy bạn mới bắt đầu có sức hấp dẫn. Lý do số 2. Khi theo đuổi một người, bạn tự đưa mình vào trạng thái khan hiếm, thiếu thốn, chứ không phải là ở chế độ trù phú. Khi bạn suy nghĩ rằng đã có được cô ấy hay là anh ấy, thì đồng nghĩa với việc bạn ngụ ý rằng tôi không có được anh ấy hay là cô ấy. Bởi vì nếu mà đã có được rồi thì đâu cần phải mong muốn đến cái mức đau đớn và tuyệt vọng như vậy nữa. Lúc này thì bạn sẽ ngay lập tức rơi vào trạng thái thiếu thốn, tuyệt vọng và sầu thảm. Và cái điều đó sẽ tạo ra một cái trường năng lượng mà đối phương có thể cảm nhận được ngay. Và ở cái trường năng lượng ấy, bạn rất là kém sức hút. Một mặt khác, khi mà bạn đóng đinh trong đầu mình rằng tôi chỉ thích duy nhất cái người ấy thôi, là bạn đang tự cướp đi cái sự đầy đủ
trong quyền lựa chọn của bạn. Rõ ràng rằng thế giới này có khoảng 8 tỷ người. Một nửa trong số đó là những người khác giới với bạn, thì tức là bạn được trao cho hàng vạn, hàng triệu cơ duyên kết nối với một người trong mộng của mình. Nhưng bạn lại khước từ món quà trù phú đó từ cuộc sống, mà lại chỉ nhất nhất mong muốn cuộc sống của mình xoay quanh một người mà không chắc là sinh ra để dành cho mình. Bạn nghĩ nghiêm túc về cái điều mình nói, để các bạn có thể thấy rằng đại dương ngoài kia có rất là nhiều cá. Bạn sẽ kết nối được với một cái chú cá phù hợp với bạn, thực sự là người bạn tâm giao của bạn. Nếu bạn chịu mở lòng mình ra để hòa hợp với sự trù phú của vũ trụ này. Sau khi mà các bạn đã hiểu được hai lý do vì sao mà các bạn không nên theo đuổi một người mà không yêu mình, thì sau đây mình sẽ trình bày cho các bạn 5 điều để các bạn có thể thu hút tình yêu về với phía mình. Cái điều đầu tiên mà các bạn cần làm đó chính là không cố chấp rượt đuổi một người nhất định ấy nữa. Khi mà bạn bắt đầu mạnh mẽ đứng dậy, gạt nỗi đau và nước mắt của mình sang một bên và quyết định rằng bạn xứng đáng với những điều tốt đẹp chứ không phải là với nỗi buồn tủi, thì trường năng lượng của bạn bắt đầu thay đổi. Trong rất là nhiều trường hợp, bạn sẽ thấy rằng khi mà bạn đơn phương tuyệt vọng một ai đó, bạn tìm cách để tới gần họ để được tương tác với họ, thì càng lúc bạn càng cảm thấy là bạn không có được họ. Nhưng mà tới khi bạn mạnh mẽ bạn vượt qua và sống cái cuộc sống của mình thì kỳ lạ thay, họ đã bắt đầu chú ý tới bạn. Có thể cái lúc này thì bạn lại chán rồi. Bạn không còn quan tâm tới họ nữa cơ. Cái này ở Việt Nam mình có cái câu là theo tình thì tình chạy, mà trốn tình thì tình theo ấy. Nó hoàn toàn có cơ sở như là mình đã nói với các bạn, bởi vì lúc này thì trường năng lượng của bạn từ cái mức thấp mà đó đã thúc đẩy lên tới mức cao hơn. Cái điều số 2 đó là các bạn phải biết yêu thương và trân trọng bản thân mình. Khi mà các bạn yêu thương và trân trọng bản thân mình, thì người khác mới xem trọng bạn được. Bạn phải trở thành tâm điểm đời sống của chính mình. Bạn đừng biến mình thành một con quay vòng vòng quanh cuộc sống của một người khác. Bạn nhất định phải tập trung vào chính mình, làm cho mình đẹp lên, từ thể chất tới tinh thần và cả trí tuệ. Khi mà các bạn lột ra được cái phiên bản tối ưu của mình, thì tự khắc các bạn sẽ sáng lên như một viên ngọc, và rất là nhiều người khao khát muốn đến bên cạnh bạn. Cái điều số 3 đó là các bạn phải được làm những gì mà các bạn yêu thích. Khi mà bạn làm những gì bạn yêu thích thì bạn cảm thấy vui, và khi bạn vui bạn sẽ toát ra một nguồn năng lượng cực kỳ thu hút và tích cực. Vũ trụ thông qua bạn được sáng tạo. Bạn là niềm vui, bạn là sự sáng tạo. Bạn có thể thấy rất là nhiều những người tài năng và nổi tiếng ở trên thế giới. Họ rất đam mê, họ cháy bỏng với cái việc họ làm. Vì thế họ thu hút hàng triệu, hàng vạn người ngưỡng mộ mình. Điều số 4 đó là bạn hãy có nhiều niềm vui ở trong cuộc sống. Lại một lần nữa mình nhắn nhủ với các bạn rằng là các bạn hãy tìm cái niềm vui cho chính mình. Các bạn có thể đi chơi với bạn bè này, giúp đỡ người khác này, vui với cái việc mà mình đang làm, chăm sóc cho cái sở thích cá nhân của mình, đi du lịch ở đây ở đó thay vì đầm ủ dột ở một chỗ, làm cho trí tuệ của mình mỗi ngày một sâu, một rộng. Hãy biến cuộc sống của bạn trở thành một khu vườn tràn ngập ánh sáng của niềm vui và rực rỡ sắc màu. Chắc chắn đối phương từ lúc nào sẽ trở thành một chú bướm muốn ghé chơi vườn hoa tuyệt đẹp của bạn. Và cái điều số 5 cũng là điều cuối cùng, đó là các bạn hãy thư giãn và thả lỏng. Các bạn biết đấy, đôi khi chúng ta cứ mãi miết chạy theo tình yêu, nhưng mà mọi thứ cũng không đâu vào đâu cả. Có thể là chúng ta cưỡng cầu rồi chúng ta cũng có, nhưng mà những gì chúng ta nhận được lại là một trái cây chín ép, và vị của nó thì chẳng có ngọt lành gì cả. Nhưng mà rất là nhiều khi, bạn thư giãn, bạn thả lỏng, bạn hài hòa với cuộc sống, thì tình yêu lại bất ngờ tìm đến và gõ cửa trong một hoàn cảnh mà có nằm mơ bạn cũng không thể nghĩ tới. Cưỡng cầu thì không có, nhưng mà tới khi quên nó đi thì bạn lại có được một cách dễ dàng. Và nội dung của video của tuần này tới đây là hết. Hy vọng là các bạn nghe video này, từ giây phút này trở đi sẽ không bao giờ còn phải đau lòng vì một người mà không yêu mình nữa. Các bạn còn cả một cuộc sống tuyệt vời ở phía trước. Hãy khám phá nó và khám phá chính bản thân mình. Bạn không cần theo đuổi tình yêu, bởi vì tình yêu sẽ theo đuổi bạn. Nếu các bạn thích những video mình chia sẻ như thế này, thì đừng ngần ngại ấn nút đăng ký kênh, bởi vì mình sẽ quay trở lại hàng tuần với rất nhiều nội dung tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.